buồn quá. Nhậu đi. Tao biết chỗ này mồi ngon lắm. Đờ mờ mày chỉ biết ăn thôi. Mày bao. Giờ tao mới biết có con bạn khốn nạn vờ lờ. Giỡn tí làm gì căng dữ cha. Tao đang buồn, mày giỡn méo vui. Tao buồn mày vui lắm hả? Ừ, rồi tao xin lỗi, được chưa, lòng dạ hẹp hòi. Buồn mà nói chuyện với con này chắc tự tử luôn quá. Rồi có chuyện gì nói đi. Giờ tao thấy đeo nói cho mày thì hơn. Người tôi yêu bây giờ cũng đã chẳng còn. Là do tôi, cái tôi nó đã gây ra. Ủa, tao nhớ mày làm đeo gì có người yêu. Đậu xanh, mày bớt khinh thường khả năng cô gái của tao đi. Chẳng lẽ mày mới dụ được con nào. Wow. Vãi cả dụ. Sướng nha. Mà có chuyện vui vậy đeo bao tao đi ăn. Nó lại đòi ăn. Nên bị đá là đúng rồi. Vờ lờ biết vậy đeo nói cho nó. Tội nghiệp mày vờ lờ. Khà khà khà. Vờ lờ nó cười đều tao kìa. Giờ điều kéo cũng đã chẳng còn gì để thứ tha. Vì tất cả lỗi lầm tôi đã gây ra. Ừ, tao đeo tha thứ cho mày đâu. Mày khỏi níu kéo làm gì. Mày sồn sồn quá, câu này có nói với mày đâu. Trừ khi bao tao đi uống trà sữa với ăn buffet. Lại ăn với ăn. Một tháng. Sao mày không đi ăn cướp luôn đi. Chắc do tôi dại khờ nên tôi không thể làm được em vui. Sai. Ai nói mày khờ. Mày ngu thôi, quá ngu. Hình như chửi tao là thú vui của mày phải không? Bao tao đi ăn là tao chỉ bí kíp lôi em nó về cho. Lần thứ N, nó lại đòi ăn. Nhiều khi mình đéo thể hiểu được. Nhiều khi mình đéo thể hiểu được. Chắc do tôi dại khờ nên sợ em nào cũng dần lên nhà. Đã nói mày ngu chứ không có khờ. Bao chị đi ăn, chị giúp cho. Tội nghiệp thằng bé. Cứ ba câu nó nói đều có ít nhất một câu liên quan đến ăn, thề luôn. Tao tốt quá mà. Không đành lòng để mày buồn. Chỉ cần mày cho tao ăn là tao giúp ngay. Khà khà khà. Đấy, có sai đâu, nó lại đòi ăn. Giờ tôi biết phải làm gì. Cố gắng thật nhiều, biết hy sinh để cô ấy trở về bên tôi. Đờ mờ mày ngu thiệt hả. Tao nói mời tao đi ăn, tao chỉ bí kíp cho. Bảo đảm lôi nó về trong vòng một nốt nhạc. Vờ lờ con này vì miếng ăn mà bất chấp cờ mờ nờ rờ. Không có tao, mày cố gắng đến già nó cũng đeo quay lại với mày đâu. Khà khà. Đéo tin. Không để mọi chuyện cứ thế này. Tôi không thể chứa cảm giác này. Tội nghiệp mày vờ lờ. Nên tao mới ngỏ ý giúp mày đó. Mày phải trân trọng cơ hội. Bạn thân tao mới giúp. Chứ không phải ai tao cũng giúp đâu. Tao cảm động vờ lờ ra. Không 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 ạ. Không làm lại nếu đã không có hòn. Không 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 ạ. Không thể làm lại nếu đã hết niềm yêu. Bây giờ cũng đã chẳng còn. Là do tôi, cái tôi nó đã gây ra. Đờ mở thằng lờ này, mới vừa nói muốn nó quay lại, giờ lại nói không làm gì vì đã hết yêu, VC. Ta
tao cũng chịu, lời bài hát nó vậy mà, chắc nó dịch sai. Mời tao đi ăn đi, tao giúp cho. Chẳng lẽ vì không muốn mời tao đi ăn mà mày nghỉ yêu hả? Thế thì tao có lỗi thiệt, ngại quế. Nhìn mặt mày có giống đang hối lỗi không? Đờ mờ con tó. Mày chỉ biết ăn thôi. Mày coi lại mày đi. Giết tao đeo biết, heo với mày có điểm gì khác nhau nữa? Hè hè, kệ tao. Tao làm gì đã có người yêu? Em đã làm gì có người yêu? Wow. Em đã sợ ế đi này. Mà sợ mập. Để ăn vào cho đã. Yêu yêu lắm mẹ gì. Ừ, ăn cho mập dô rồi đợi người ta thịt. Chịu. Rồi nói chuyện với tao xong, đỡ buồn chưa? Ngoài chửi với đòi ăn, mày có giúp gì tao không mà hỏi. Chưa, nhậu không? Tao bao, mày khỏi phải gợi ý. Hiểu ý vờ lờ. Quán cũ nhan, chỗ đó đồ ăn ngon. Ăn, ăn và ăn, tâm hồn nó chỉ có vậy. Tao đi thay đồ, tí nữa gặp mày, pi pi. Đúng là heo, nghe được ăn là chạy nhanh hơn thỏ. Khà khà khà, thánh con mẹ nó rồi.